Chào các cô chú, anh chị và các bạn. Đây là ngã tư Nguyễn Đình Chiểu, Phạm Ngọc Thạch, Di Tân xưa. Hôm nay Sài Gòn Mãi Nhớ mời cô chú, anh chị, các bạn cùng đi dạo và thăm lại đường Nguyễn Đình Chiểu, là đường Phan Đình Phùng cũ, đoạn từ Phạm Ngọc Thạch tới Cao Thắng nha. Trường Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh, 59C Nguyễn Đình Chiểu, quận 3, là chỗ Đại học Luật khoa Sài Gòn ngày trước. Cụm nhà này là bên hông trường Đại học Kiến trúc. Đây là ngã tư Nguyễn Đình Chiểu, Baxter. Khu vực đang dừng tôn này là mảnh đất của Trung tâm Thể dục Thể thao Phan Đình Phùng, đang bỏ hoang chờ dự án mới. Bốc Bốc Beer Garden, 79A Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Cơ quan thường trực khu vực phía Nam của Ban Tuyên giáo Trung ương, 79 Nguyễn Đình Chiểu. Sát kế bên là công ty xây lắp điện 2, 81 Nguyễn Đình Chiểu. Tòa soạn báo Giác Ngộ, 85 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Đây là ngã tư Nguyễn Đình Chiểu, Lê Quý Đôn. Mảnh đất 89A Nguyễn Đình Chiểu của công ty Animax Sài Gòn. Mấy năm trước có cửa hàng Thế giới di động. Bức tường nhiều sắc màu này là khuôn viên nhà trẻ thành phố. Thẩm mỹ viện xinh, rất cao cấp, sang trọng, nằm ngay góc ngã tư này. Tòa nhà văn phòng Sài Gòn Prime, 107-111 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Chỗ này là trung tâm thương mại City Plaza, 117 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Đây là giao lộ Nguyễn Đình Chiểu, Trương Định, là đường Đoàn Thị Điểm cũ. Park Sky Building, 123 Nguyễn Đình Chiểu. Lối đi nhỏ kế bên, thẳng vô trong có 7 căn nhà mang số 125/ABCDEFG. Quán The Melbourne Cafe, 137 Nguyễn Đình Chiểu. Tòa án Nhân dân quận 3, 139 Nguyễn Đình Chiểu.
Ngay góc ngã tư Nguyễn Đình Chiểu và huyện Thanh Quan có căn biệt thự cổ còn rất đẹp. Cao ốc trước mặt chúng ta là khu căn hộ cao cấp Sài Gòn Pavilion. Văn phòng Ủy ban về người Việt Nam ở nước ngoài, 147 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Tòa nhà văn phòng rất lớn ở đây là Alpha Tower, 151 Nguyễn Đình Chiểu. Cửa hàng trái cây Vinfruit, 169 Nguyễn Đình Chiểu. Mầm non tuổi thơ 6A, 173 Bit. Nhà hàng Lết 68, 175 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Tòa nhà Iteco được xây mới 11 tầng, vừa mới hoàn thành. Ngã tư này là Nguyễn Đình Chiểu, Cách mạng tháng 8, là đường Lê Văn Duyệt, Sài Gòn xưa. Đoạn từ đây về tới bàn cờ, hai bên đường có rất nhiều cây bằng lăng đang trổ bông tím, rất đẹp cô chú anh chị. Hoa bằng lăng thường nở vào mùa hè, khoảng từ tháng 5 đến tháng 7, và rực rỡ nhất là khoảng giữa tháng 6. Bệnh viện thẩm mỹ Ngô Mộng Hùng, 221 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Kế bên quán Highland Coffee là hẻm 227 Nguyễn Đình Chiểu. Căn nhà có treo 2 lá cờ đỏ là số 235 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Tiệm may áo dài thời trang của nhà thiết kế Võ Việt Trung, 241, 243 Nguyễn Đình Chiểu. Chỗ này là hẻm 263 Nguyễn Đình Chiểu. Núp Tea and Coffee, 265 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Nhà Mai Vinh, 273 Nguyễn Đình Chiểu. Căn nhà màu vàng là số 277 Nguyễn Đình Chiểu. Đây là hẻm 287 vô chợ Gia Chai, thông thẳng tới đường Võ Văn Tần, Trần Quý Cáp cũ. Tiệm vàng Ngọc Thẩm, nổi tiếng lâu năm, nằm đối diện chợ Vườn Chuối, 309 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Hẻm chùa Phổ Hiền là hẻm 327 Nguyễn Đình Chiểu. Khúc này có nhà Mai Chương, Mai Vết Tông đẹp, 333 Nguyễn Đình Chiểu.
Sát bên tiệm vàng Kim Hưng là hẻm 337 Nguyễn Đình Chiểu. Shop thời trang Lamia 345 Nguyễn Đình Chiểu. Casa Spa là 351. Bên cạnh là nhà 351A. Mấy năm trước có công ty Nhân Danh Vương chuyên bán ma nưa canh. Chùa Nguyên Hương nằm trên hẻm 361 Nguyễn Đình Chiểu. Ở đây có cửa hàng chuyên bán phù liệu may mặc 381 Nguyễn Đình Chiểu. Hẻm này là hẻm 385. Nhà may Z chuyên vét tông 397 Nguyễn Đình Chiểu. Sát kế bên là hẻm 399. Corner bán quà tặng vật phẩm lưu niệm 419 Nguyễn Đình Chiểu. Chỗ bản khu phố văn hóa này là hẻm 441. Tòa nhà Hoàng Mỹ 455 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Thẩm mỹ viện Kathleen Luxury 459B Nguyễn Đình Chiểu. Mời cô chú, anh chị, các bạn chuyển sang nhìn ngắm phía bên phải đường nhé. Địa chỉ 140 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3 chỗ này từng là văn phòng Sở Du lịch thành phố Hồ Chí Minh. Hiện đang đóng cửa để xây mới. Và Sở Du lịch đã chuyển về số 201 Võ Thị Sáu, quận 3 kể từ 6 tháng 3 2025. Trường mầm non Tuệ Đức 144 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Quán cháo mực Thanh Sơn, giá bình dân, rất lâu năm ở đây. Học viện âm nhạc Son của nhạc sĩ Thanh Bùi nằm ở ngay ngã tư này. Đây là biệt thự 150 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Mình thấy để bản là nhà riêng của Tổng lãnh sự Nhật Bản. Tòa nhà văn phòng Bảo Minh có kiến trúc đẹp, nổi bật, nằm ngay góc ngã tư Nguyễn Đình Chiểu, Nam Kỳ Khởi Nghĩa, Công Lý cũ. Copmart Nguyễn Đình Chiểu 168 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Mảnh đất này là tài sản thi hành án của vụ án Epco Minh Phụng. Nhà nước bán cho Sài Gòn Cốp. Sài Gòn Cốp lại mang đi hợp tác với công ty cổ phần đầu tư Phúc Thịnh. Có sai phạm
dẫn đến một số lãnh đạo Sài Gòn Co-op đã bị kỷ luật. Cơ quan đại diện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh, 170 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Nhà hàng Hoàng Yến rất sang trọng đẳng cấp tại 174A Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Biệt thự này là số 178 Nguyễn Đình Chiểu, rộng đẹp quá. Tòa Tổng giám mục Sài Gòn, 180 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3, được xây dựng từ năm 1911, đến nay đã hơn 100 năm tuổi. Trong khuôn viên có nhà nguyện, là một ngôi nhà cổ bằng gỗ lợp ngói đỏ, được xem là ngôi nhà có kiến trúc cổ lâu đời nhất tại thành phố này. Đây là ngã tư Nguyễn Đình Chiểu, Trần Quốc Thảo, Trương Minh Giảng cũ. Ở đây có quán cà phê Nguyễn với thiết kế tông nâu trầm nhưng rất duyên dáng thu hút. Địa chỉ 182 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Chỗ này là ngã ba Nguyễn Đình Chiểu, Nguyễn Gia Thiều. Diện quy hoạch phát triển đô thị thành phố Hồ Chí Minh, 216 Nguyễn Đình Chiểu. Sát kế bên là chung cư 218 Nguyễn Đình Chiểu, đã có từ trước năm 75 đó cô chú anh chị. Đây là một chung cư 7 tầng, đã được xây dựng từ những năm 1960, nhưng có kiến trúc rất thu hút và đẹp mãi theo thời gian. SBC 230 Nguyễn Đình Chiểu là phòng khám phẫu thuật thẩm mỹ. HML Office Building là số 248-250 Nguyễn Đình Chiểu. Tòa nhà văn phòng này là 254B Nguyễn Đình Chiểu. Ngã tư này là Nguyễn Đình Chiểu và huyện Thanh Quan. Thời trang Senorita, 266 Nguyễn Đình Chiểu. Tòa soạn Báo Thanh Niên, 268-270 Nguyễn Đình Chiểu. Đây là tòa nhà cao tầng hiện đại, được xây mới khoảng năm 2015.
Căn biệt thự này cũng là biệt thự cổ 272 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Tòa nhà FIT Group 276 Nguyễn Đình Chiểu. Trung tâm bảo hành Samsung 280 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Ở đây có dãy nhà nhỏ, nhìn giống chung cư cũ trước năm 75 quá. Chỗ nhà thiếu nhi quận 3 này từng là tòa đại sứ Campuchia trước năm 75. Trung Nguyên E-Coffee 324-326 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Bên cạnh cửa hàng Hai Sang là hẻm 338 Nguyễn Đình Chiểu. Hẻm Chùa Phật Đà là hẻm 362 Nguyễn Đình Chiểu. Chỗ shop Phương Trần là số 372 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Cỏ mềm, bán các sản phẩm chăm sóc da, tóc từ nguyên liệu tự nhiên. 398 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Đây là ngã tư Nguyễn Đình Chiểu, Nguyễn Thượng Hiền. Chợ Vườn Chuối, một ngôi chợ truyền thống lâu năm ở đây. Trong chợ có nhiều tiệm mua bán vàng, nhiều sạp vải, sạp quần áo may sẵn và bán đầy đủ các loại rau củ quả, thực phẩm tươi sống. Giá cả cũng rất bình dân, dễ mua. Shop Khang Huy, chuyên thời trang Big Size, 446 Nguyễn Đình Chiểu. Trụ sở công an phường 4 quận 3 tại 468 Nguyễn Đình Chiểu. Đây là ngã ba Nguyễn Đình Chiểu, Vườn Chuối. Cửa hàng chay Giác Đức, bán các món ăn chay ngon, giá cả phải chăng. Văn phòng Thanh tra Nhà nước tại thành phố Hồ Chí Minh, 496 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Kế bên Mochi Squid là hẻm 502 Nguyễn Đình Chiểu. Chỗ này những năm 90 có tiệm kem hay quán ăn gì. Phòng khám đa khoa Sông An, 510 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Hẻm này là hẻm 524 Nguyễn Đình Chiểu.
trường tiểu học Lương Định Của, 576 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3. Ngôi trường này được xây dựng ở đây vào năm 1953, ban đầu mang tên tiếng Pháp. Đến năm 1963, được đổi tên thành trường tư thục Rạng Đông, mang tên trường tiểu học Lương Định Của từ năm học 1985-1986 đến nay. Đến đây là đã đến đường Cao Thắng, cũng là hết hành trình ngày hôm nay rồi đó cô chú anh chị. Sài Gòn Mãi Nhớ xin được kết thúc video ở đây. Cảm ơn các cô chú, anh chị và các bạn đã dành thời gian xem qua video này. Mến chào, tạm biệt.